sự vô thường của cuộc đời, sống trọn vẹn trong hiện tại. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng ta sinh ra, lớn lên và trải qua biết bao thăng trầm trong cuộc đời. Nhưng có một sự thật không thể tránh khỏi mà đôi khi chúng ta lãng quên: mọi thứ đều vô thường, không gì tồn tại mãi mãi. Đức Phật đã dạy rằng sự vô thường là bản chất tự nhiên của vạn vật. Khi hiểu và chấp nhận điều này, chúng ta mới có thể buông bỏ quá khứ, sống an nhiên trong hiện tại và dễ dàng đối mặt với những biến cố của cuộc đời. Câu chuyện về vị tu sĩ và chiếc bình quý. Ngày xưa, có một vị tu sĩ sống trong một ngôi chùa nhỏ trên đỉnh núi. Trong một lần đi khất thực, Ngài được tặng một chiếc bình quý từ một gia đình giàu có. Chiếc bình này đẹp đẽ, tinh xảo, được chạm trổ bằng đá quý, và ai nhìn thấy cũng phải ngưỡng mộ. Vị tu sĩ, dù đã rèn luyện tâm tĩnh lặng, vẫn cảm thấy sự quyến luyến đối với chiếc bình. Ngài đặt nó ở nơi trang trọng nhất trong phòng thiền của mình, và mỗi ngày ngắm nhìn nó với niềm vui. Thế nhưng, một hôm, trong lúc tu tập, chiếc bình không may bị đổ và vỡ tan tành. Lúc đầu, vị tu sĩ cảm thấy một nỗi buồn sâu sắc, nhưng ngay lập tức, Ngài nhớ đến lời dạy của Đức Phật: vạn vật đều vô thường, có sinh tất có diệt, có hợp rồi cũng sẽ có tan. Ngài mỉm cười, thu dọn những mảnh vỡ và tiếp tục con đường tu tập của mình. Câu chuyện về vị tu sĩ và chiếc bình quý là minh chứng cho việc chúng ta cần phải học cách chấp nhận sự vô thường. Những gì ta có ngày hôm nay có thể mất đi vào ngày mai, nhưng đó không phải là điều khiến ta sợ hãi, mà là cơ hội để ta sống trọn vẹn hơn trong hiện tại. Bài học từ sự vô thường. Chúng ta thường cố gắng bám víu vào những thứ mà ta yêu quý, từ vật chất đến mối quan hệ, từ sự nghiệp đến thành công. Tuy nhiên, khi hiểu rằng mọi thứ đều thay đổi, từ thân thể cho đến tâm trí, ta sẽ dễ dàng buông bỏ những gì đã qua. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ, mà là sự giải thoát khỏi những khổ đau gắn liền với sự bám víu. Đức Phật đã dạy rằng vô thường là điều không thể tránh khỏi. Ai hiểu rõ sự vô thường sẽ không còn khổ đau. Chúng ta không thể kiểm soát được tất cả những gì xảy đến với mình, nhưng chúng ta có thể chọn cách đối diện với chúng. Chấp nhận sự vô thường là bước đầu tiên để ta vượt qua mọi khó khăn, thử thách. Sự vô thường trong cuộc sống hiện đại. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta dễ dàng bị cuốn vào vòng xoáy của công việc, của danh vọng, tiền tài. Khi gặp thất bại, chúng ta thường cảm thấy đau khổ, thất vọng và không thể vượt qua. Nhưng hãy dừng lại một chút, nhìn sâu vào bản chất của những điều ta đang trải qua. Chúng có thực sự tồn tại mãi mãi không? Khi ta buông bỏ sự chấp trước, ta sẽ thấy rằng mọi chuyện, dù là niềm vui hay nỗi buồn, đều sẽ qua đi. Chẳng hạn, khi ta mất đi một công việc, thay vì chìm đắm trong đau khổ, hãy nhìn nhận đây là một cơ hội để ta khám phá những điều mới mẻ. Khi một mối quan hệ tan vỡ, đó là lúc ta học cách tự yêu thương và chăm sóc chính mình hơn. Mọi biến cố đều mang theo bài học của sự trưởng thành. Như một dòng sông không ngừng chảy, cuộc đời cũng không ngừng biến đổi. Thiền định để hiểu rõ sự vô thường. Thiền định là một phương pháp hiệu quả để ta thấu hiểu và chấp nhận sự vô thường. Khi ngồi thiền, ta có thể cảm nhận rõ từng hơi thở vào ra, từng nhịp đập của trái tim. Qua từng khoảnh khắc, ta thấy rằng thân thể này đang thay đổi, hơi thở đến rồi đi, và tâm trí cũng luôn vận động. Đức Phật đã dạy rằng mọi thứ sinh ra đều phải diệt. Hãy nhận thức điều này để không còn vướng mắc. Qua thiền định, ta học cách sống trong hiện tại, không bám víu vào quá khứ hay lo lắng về tương lai. Khi ta nhận thức được sự vô thường, ta sẽ cảm nhận sâu sắc giá trị của từng khoảnh khắc mà ta đang sống. Sống trọn vẹn trong hiện tại. Sự vô thường không phải là điều để ta sợ hãi, mà là cơ hội để ta trân quý hơn những gì đang có. Khi biết rằng mọi thứ đều có thể biến mất bất cứ lúc nào,
ta sẽ biết ơn những phút giây bên gia đình, bạn bè và ngay cả những khoảnh khắc một mình. Mỗi ngày, hãy tự hỏi, hôm nay ta đã sống hết mình chưa? Ta đã biết ơn những điều nhỏ bé trong cuộc sống chưa? Hãy học cách sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng của cuộc đời. Hãy yêu thương hết lòng, cống hiến hết sức và tận hưởng từng giây phút hiện tại. Sự vô thường giúp ta hiểu rằng không có gì là mãi mãi, và chính điều đó khiến cuộc sống trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Như chiếc bình quý của vị tu sĩ, cuộc đời cũng giống như một món quà tạm bợ, rồi sẽ đến lúc nó tan biến. Nhưng đừng vì sợ hãi sự vô thường mà khép mình lại. Hãy mở rộng trái tim, đón nhận từng khoảnh khắc và buông bỏ những gánh nặng không cần thiết. Khi ta hiểu rõ sự vô thường, ta sẽ sống một cuộc đời bình an, trọn vẹn và không hối tiếc. Kiên định và lòng tin. Bài học từ lời Phật dạy. Trong dòng chảy không ngừng của cuộc sống, chúng ta đối mặt với biết bao thử thách và lời bình luận từ người xung quanh. Những lời phê phán, góp ý có thể là sự phản chiếu của xã hội, nhưng điều quan trọng nhất là lòng tin và sự kiên định của chính bản thân mình. Như lời Phật đã dạy, hãy quay về nương tựa chính mình, tự mình thắp đuốc mà đi. Sự vững tin vào chính mình là ngọn đèn dẫn lối trên hành trình cuộc sống, giúp ta vượt qua mọi gian nan thử thách mà không bị lạc lối. Câu chuyện về một học trò và lời khuyên của người thầy. Ngày xưa, có một người học trò luôn khát khao học hỏi, nhưng trong lòng lúc nào cũng đầy những lo lắng về việc người khác sẽ nghĩ gì về mình. Mỗi lần anh ta cố gắng bước đi trên con đường mình chọn, đều nhận về những lời chỉ trích, khuyên bảo từ người xung quanh. Dần dần, anh ta bắt đầu nghi ngờ chính mình, lưỡng lự trước mọi quyết định. Một ngày nọ, anh đến gặp một vị thầy nổi tiếng về sự thông thái và xin lời khuyên. Người thầy chỉ mỉm cười và đưa cho anh một ly nước đầy. Con hãy bước đi trên con đường mình chọn như cách con cầm ly nước này, người thầy nói. Nếu con luôn lo sợ rằng nước sẽ tràn ra ngoài mỗi khi con bước, thì con sẽ không bao giờ bước đi vững vàng. Nhưng nếu con tập trung vào từng bước chân của mình, nước trong ly sẽ luôn đầy đủ và ổn định. Người học trò nhận ra rằng những lo lắng về lời nói của người khác chẳng khác gì nỗi sợ làm đổ nước trong ly. Chỉ khi anh đặt trọn niềm tin vào bản thân và hành động với sự kiên định, anh mới có thể đi vững trên con đường của mình. Kiên định và lòng tin theo lời Phật dạy. Phật dạy rằng mọi khổ đau và phiền não đều khởi nguồn từ sự thiếu vững tin vào chính mình và việc quá phụ thuộc vào ngoại cảnh. Con người thường để tâm quá nhiều đến lời nhận xét của người khác, từ đó bị lung lay trong những quyết định của mình. Nhưng chính trong những khoảnh khắc đó, lòng tin vào bản thân mới là điều quan trọng nhất. Như Đức Phật đã từng nói, không ai có thể cứu giúp con ngoài chính con. Con phải tự mình bước đi trên con đường giác ngộ. Chúng ta hãy nhìn lại cuộc sống hiện tại. Bao lần chúng ta từ bỏ ước mơ chỉ vì lời nhận xét không tích cực? Bao lần chúng ta ngần ngại trước mỗi quyết định vì sợ sự phán xét của người xung quanh? Những điều này không phải là chân lý, mà chỉ là những tiếng vọng từ bên ngoài. Nếu ta sống chỉ để làm hài lòng người khác, ta sẽ mãi lạc lối trên con đường của mình. Bài học từ tự thân. Sự kiên định không phải là một phẩm chất có sẵn, mà là kết quả của quá trình rèn luyện. Hãy học cách tĩnh tâm, nghe theo lời khuyên của chính mình thay vì phụ thuộc quá nhiều vào người khác. Phật dạy, tất cả những gì ta cần đều nằm bên trong chính mình. Hãy nhớ rằng, mỗi chúng ta đều có một ánh sáng bên trong, một niềm tin kiên định mà không ai có thể lấy đi. Hãy biết nuôi dưỡng ánh sáng đó bằng sự thấu hiểu, sự kiên trì và lòng từ bi với chính mình. Những thử thách sẽ đến, những lời nói khó nghe sẽ tồn tại, nhưng chính cách ta phản ứng mới quyết định con đường ta đi. Hãy giữ vững lòng tin. Hãy nhớ rằng chỉ khi ta tự tin vào bản thân, ta mới có thể bước đi một cách vững vàng và tự chủ. Cuộc sống giống như một dòng sông,
lúc thì êm đềm, lúc thì giông bão. Nhưng nếu ta biết nương tựa vào chính mình, không để những lời nhận xét hay sự phán xét từ bên ngoài ảnh hưởng quá nhiều, ta sẽ tìm thấy sự an nhiên, thanh thản trong tâm hồn. Như người học trò kia, ly nước sẽ không bị đổ khi chúng ta tập trung vào từng bước chân của mình. Lời Phật dạy mang lại cho chúng ta sự bình an và niềm tin vào bản thân. Đừng để những lời bình luận từ người khác làm nhòa đi con đường của mình. Hãy tin rằng khi ta có lòng kiên định và niềm tin vào chính mình, không điều gì có thể cản trở bước tiến của chúng ta trên con đường tìm kiếm sự giác ngộ và hạnh phúc thực sự. Trong những lúc khó khăn, hãy quay về với hơi thở, giữ sự kiên định trong tâm hồn và nhắc nhở bản thân rằng mọi thứ đều sẽ qua. Những lời người khác nói chỉ là gió thoảng mây bay. Sự tự tin và kiên định chính là nền tảng để ta bước đi với sự bình an và quyết tâm trên con đường đời. Chỉ có lòng tin vào bản thân mới là ánh sáng soi đường cho mọi quyết định và hành động của ta.